giảng viên Âu Hà My bất ngờ thông báo trên trang Facebook cá nhân đã chia tay chồng sau 11 tháng kết hôn. Và trong bài đăng mới đây nhất trên trang Facebook cá nhân của mình, thì Âu Hà My đã chia sẻ rất nhiều chuyện khó khăn, éo le trong cuộc hôn nhân với chồng của mình. Âu Hà My, nữ giảng viên đại học ngoại ngữ, là cái tên không còn quá xa lạ đối với mọi người. Đám cưới hoành tráng của cô và bạn trai NTH cách đây gần một năm cũng từng gây sốt trên mạng xã hội khi cô dâu nổi tiếng với nhan sắc xinh đẹp và sexy. Chú rể sinh năm 1992 cũng là đạo diễn diễn viên rất nổi tiếng ở Hà Nội. Sau đám cưới thì Âu Hà My thường chia sẻ những khoảnh khắc ngọt ngào lãng mạn như ngôn tình cùng với chồng, khiến rất nhiều người ngưỡng mộ và ghen tị. Thế nhưng mới đây, trên trang cá nhân của mình, thì nữ giảng viên bất ngờ thông báo về việc chia tay chồng sau 11 tháng kết hôn. Em thật sự chưa bao giờ nghĩ mình sẽ phải phơi bày mọi thứ trên mạng xã hội. Nhưng tất cả những gì anh đối xử với em và gia đình em, mọi thứ đã quá sức tệ bạc đối với một người vợ, cô này viết trên trang cá nhân. Và trong bài viết dài đầy tâm sự của mình, thì Âu Hà My cũng đã chia sẻ lại rất nhiều chuyện éo le đau khổ cô đã gặp phải trong suốt thời gian vừa qua, như là bố mất, sảy thai. Tất cả những biến cố xảy ra đến gần như cùng một lúc đã khiến nữ giảng viên vô cùng suy sụp. Và bên cạnh đó thì sự phú vàng của chồng cũng là một lý do làm cho Âu Hà My cảm giác không thể gượng dậy. Và trong bài đăng của Âu Hà My khi NTH, chồng cô gặp phải những khó khăn, bị vỡ nợ, phải giải thể công ty, cô và mẹ đẻ đã luôn ở bên chồng để động viên cũng như giúp đỡ anh trong lúc vượt qua sóng gió. Tuy nhiên đổi lại, thứ mà cô nhận được từ chồng lại hoàn toàn trái ngược. Và lúc bị sảy thai, cô gọi cho chồng, nhưng anh ta không nghe máy. Kết quả là Âu Hà My đã phải gọi điện cho bạn thân của mình để tới giúp. Và đến thời điểm hiện tại, thì bài đăng dài của Âu Hà My vẫn đang nhận được sự quan tâm rất nhiều từ cộng đồng mạng. Nhiều người thể hiện sự đồng cảm và mong muốn cô sớm vượt qua được chuyện này. Nữ giảng viên Âu Hà My lần đầu lên tiếng sau khi công khai chia tay với chồng. Thông tin nữ giảng viên xinh đẹp Âu Hà My chia tay với chồng đã gây xôn xao trên khắp mạng xã hội từ đêm 13 tháng 8. Mới đây thì nữ giảng viên xinh đẹp Âu Hà My đã khiến dân tình vô cùng bất ngờ khi thông báo chính thức trên trang Facebook cá nhân rằng đã quyết định chia tay chồng sau 11 tháng kết hôn. Và theo như nữ giảng viên này chia sẻ, lý do bởi vì NTH, chồng cũ của Hà My, đối xử với cô và gia đình quá tệ bạc. Gửi đến anh những lời cuối cùng, người chồng mà em đã từng dành một lòng trung thủy yêu thương và tin tưởng. Em thật sự chưa bao giờ nghĩ sẽ phải phơi bày mọi thứ trên mạng xã hội. Nhưng tất cả những gì anh đối xử với em và gia đình em, mọi thứ đã quá sức tệ bạc đối với một người vợ. Và khi em còn đang phải gánh chịu nỗi đau mất bố chưa nguôi ngoai, tất cả mọi người đều nói rằng em cần phải lên tiếng. Giây phút em biết hết tất cả và bị sảy thai, mọi người em thì không còn sức đứng vững vì mất máu quá nhiều. Mẹ em ngất tại bệnh viện phụ sản. Anh bỏ mặc hai mẹ con em ở bệnh viện một mình và ra đi không một chút tình nghĩa. Thì em đã rõ anh không xứng đáng là một người chồng, một người cha, một người con rể, và không xứng đáng với tình cảm chân thành của cả gia đình em. Mọi lời xin lỗi đến giờ phút này đều là vô nghĩa và quá muộn màng. Và gửi lời đến em TT Trang, hiện đang sống tại 13 Metropolis. Cảm ơn em những ngày qua đã chăm sóc chồng của chị thật tốt. Khi chị bước vào căn phòng của em, chị đã dặn người nhà dù thương chị và nông nổi thế nào cũng không được động vào em và cả người đàn ông ấy. Vì chị và em khác nhau ở chỗ, chị là người có lòng tự trọng, có nhân cách, có học thức. Và đến giờ phút cuối cùng đó thì anh ạ, người vợ của anh vẫn giữ trọn vẹn với anh một lời hứa rằng em đã từng hứa với anh. Nếu anh lừa dối, em sẽ không bao giờ đến ghen, cũng không trách móc anh. Em sẽ đến với anh nhẹ nhàng như thế nào, và giờ em quyết định ra đi cũng như vậy. Ngày hôm đó em đã cư xử với anh và Trang rất văn minh, bao dung và cao thượng, như lời anh nói lúc anh xin lỗi em vì tất cả những gì anh đã gây ra cho em. Có nhiều người nói rằng em hiền lành quá. Đúng, nhắm mắt vào nghĩ lại tất cả những gì xảy ra với em từ khi mình cưới nhau, em không tin rằng em lại mạnh mẽ vượt qua được nhiều nỗi đau và cú sốc đến như thế. Khi bố em vừa mất, em gần như mất đi tất cả. Cùng lúc đó thì anh vỡ nợ và phải giải thể công ty.
Mẹ con em động viên và giúp anh vượt qua những ngày tháng sóng gió. Để đổi lại là một sự lừa dối đến ngoạn mục. Anh không bao giờ tìm được một người mẹ vợ và một người vợ thứ hai như thế đâu. Anh mất vợ, anh mất con, anh mất cả gia đình vợ, cùng bao nhiêu người anh chị em yêu quý và tin tưởng anh rồi đấy. Còn quá nhiều hình ảnh nhạy cảm và giấy tờ bằng chứng em không public để giữ cho anh và Trang một chút danh dự để làm lại cuộc đời. Em chúc anh hạnh phúc và mong anh hãy sống thật với chính bản thân mình. Đừng phông bạt với gia đình, bạn bè và đối tác của anh nữa. Đến người đầu gối tay ấp anh còn có thể đối xử tàn nhẫn đến như vậy, thì em không bất ngờ với những việc làm tồi tệ trong công việc của anh với các đối tác và những người nhân viên xương máu giúp anh xây dựng công ty được như ngày hôm nay. Cuộc đời sẽ trả lời cho anh tất cả. Còn về phía gia đình anh, bố em mất chưa được 1 tháng. Khi anh vỡ nợ, bố anh nói là chắc bố em mất, bố em về hành anh, thì công việc của anh mới đổ về như thế. Đổi lại là anh chấp nhận được câu nói đó hay không? Rất nhiều câu nói gia đình anh xúc phạm bố mẹ em mà em không thể chấp nhận nổi. Nhưng em đều chịu nhịn, nhịn từ anh, nhịn đến cả gia đình anh. Một lần nữa em vẫn chúc cho anh được hạnh phúc và không cần phải dằn vặt về mọi lỗi lầm của anh. Vì em nói rồi, em không đánh ghen, không chửi bới, cũng không cần nói những lời hối lỗi từ anh. Em đã cư xử trọn tình trọn nghĩa. Chúng ta sẽ kết thúc nhẹ nhàng từ đây. Lời cuối cùng cho con được xin lỗi người thân của con, mẹ của con, các anh các chị em. Thời gian qua đã phải lo lắng quá nhiều vì con và đã giải quyết vấn đề này. Con bất hiếu, luôn phải để mọi người đau lòng. Dù bản thân con chưa bao giờ muốn những điều tồi tệ này xảy ra, nhưng con đã làm mẹ tổn thương rất nhiều. Thương bố ở trên cao có lẽ cũng chưa thể an nghỉ vì dõi theo lo lắng cho con. Cảm ơn tất cả bạn bè và mọi người, dù thân quen hay cũng không thân quen, đã ở bên cạnh và an ủi tinh thần em rất nhiều để vượt qua được giai đoạn khó khăn này. Em đã ổn và đang ổn và sẽ rất ổn, vẫn bước tiếp vững vàng như từng bước qua được rất nhiều nỗi đau ngày trước. Mất bố và mất con là tột cùng rồi. Giờ chẳng còn nỗi đau gì là không thể vượt qua được. Và từ giờ phút này mọi thứ sẽ khác. Quyển vở sẽ sang một trang mới. Đạo diễn diễn viên Nguyễn Trọng Hưng, chồng của giảng viên Âu Hà My là ai? Nguyễn Trọng Hưng, một cái tên gây ra không ít lùm xùm trên mạng xã hội, hiện nay hóa ra là một gương mặt không quá xa lạ. Tối ngày 12 tháng 8 thì mạng xã hội được phen dậy sóng trước thông tin Âu Hà My, một giảng viên nổi tiếng bởi sở hữu vẻ ngoài xinh đẹp, body nóng bỏng, đã tuyên bố chia tay anh chồng đạo diễn diễn viên Nguyễn Trọng Hưng trong ầm ĩ. Và ngay sau lời tuyên bố thì cư dân mạng đã lùng sục thông tin và phát hiện ra Nguyễn Trọng Hưng là một diễn viên đạo diễn trẻ hoạt động rất nổi tiếng ở phía Bắc. Nguyễn Trọng Hưng từng đóng phim Đi qua mùa hạ của VTV. Nguyễn Trọng Hưng là một diễn viên đạo diễn sinh năm 1993, từng tốt nghiệp trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội. Hưng được biết đến với vai Hưng, chim én trong bộ phim Học trò đình đám một thời, bộ tướng 10A8. Tuy nhiên sau đó thì không có nhiều hoạt động diễn xuất nổi bật và cũng không thường xuyên xuất hiện trên sóng truyền hình. Một số phim ngắn khác mà Nguyễn Trọng Hưng tham gia gồm có bộ phim 7 ngày cho tình yêu, Taxi đêm, Lột xác và Người hoạt đáo. Hoạt động sản xuất clip viral gây chú ý với body 6 múi. Bên cạnh các công việc và các vai diễn nhỏ thì Hưng đầu tư vào công việc sản xuất clip viral, kiêm giảng viên tại một công ty truyền thông phía Bắc và còn từng được biết đến với tư cách là một PT tại phòng gym. Ngày ấy đã khiến ai nấy suýt xoa với màn cầu hôn đẹp như trong phim ngôn tình. Trước khi đến với Nguyễn Trọng Hưng thì Hà My từng được biết đến nhờ chuyện tình ồn ào với diễn viên nhí đình đám một thời là Duy Alex. Thậm chí hai người còn từng tổ chức tiệc dạm ngó nhưng cuối cùng lại chia tay. Và sau những tổn thương trong quá khứ thì việc Hà My hạnh phúc bên người yêu mới Nguyễn Trọng Hưng từng khiến không ít người thở phào nhẹ nhõm, vì cuối cùng cô gái nhỏ cũng đã tìm được bến đỗ. Và chưa kể cả hai còn gây chú ý với không ít màn cầu hôn bên cạnh tháp Eiffel Paris ở Pháp. Có điều thì về chung một mái nhà với được 11 tháng thì Hà My lại bất ngờ tuyên bố chia tay. Clip ngôn tình Valentine và loạt thề non hẹn biển của chồng Âu Hà My bất ngờ được dân tình đảo lại. Chồng của Âu Hà My thường xuyên dành cho vợ rất nhiều lời mặn ngọt, đầy hứa hẹn lúc cả hai còn mặn nồng.
Thông tin giảng viên Âu Hà My chia tay với chồng đang được dân tình bàn tán xôn xao trên khắp các mặt xã hội. Lý do được nữ giảng viên này đưa ra vì nửa kia đối xử tệ bạc với cô và gia đình. Ngoài ra thì Âu Hà My còn phải chịu rất nhiều cú sốc như là mất bố và sảy thai. Trước đó thì Âu Hà My và chồng từng có một cuộc tình và đám cưới đẹp như chuyện cổ tích. Họ dành cho nhau nhiều lời ngọt ngào và thường xuyên chia sẻ những khoảnh khắc lãng mạn trên mạng xã hội. Hiện tại thì dân tình đang truyền tay nhau rất nhiều đoạn clip cũ của hai vợ chồng. Trong đó thì Trọng Hưng, chồng của Hà My, đã nói rất nhiều lời hứa hẹn thề thốt với vợ và cả gia đình bên vợ. Và khi còn yêu đương thì nhân dịp Valentine, Trọng Hưng cũng đã chuẩn bị một bữa tiệc bất ngờ dành cho vợ trong không gian vô cùng lãng mạn ở nhà hàng. Và Trọng Hưng nói rằng, có hai điều anh muốn nói với em. Điều đầu tiên là dù bất cứ điều gì xảy ra thì anh vẫn sẽ luôn ở bên em và bảo vệ em. Điều thứ hai là anh muốn nói là cô giáo, anh yêu em. Và trong đoạn clip cầu hôn của Âu Hà My ở Paris thì Trọng Hưng rơi nước mắt xúc động và nói rằng, anh có thể đứng đây với em dưới chân tháp Eiffel. Chúng ta gặp nhau, yêu nhau là một định mệnh. Anh sẽ mãi ở bên em, cùng em vượt qua bao khó khăn. Hãy cho anh một cơ hội, anh sẽ làm cho em hạnh phúc và làm vợ anh nhé. Và trong đám cưới thì anh chàng này cũng rưng rưng khi hứa hẹn với gia đình bên vợ. Con xin cảm ơn bố mẹ đã trao Hà My cho con. Tại đây thì mẹ đã trao và dặn dò con hứa với bố mẹ sẽ yêu thương em, che chở cho em đến hết cuộc đời này. Và nghe những lời này khi cả hai đường ai nấy đi thì nhiều người rất tiếc nuối. Dân tình không tránh khỏi vỡ mộng với ngôn tình vì hết cuộc đời, hóa ra thì cũng chỉ là 11 tháng mà thôi.